Xin chào tất cả các bạn đã quay lại kênh Gà Chơi Channel của mình. Và hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm slime theo yêu cầu của một bạn. Và hôm nay nguyên liệu của chúng ta cần có là một đồ đựng và một đồ khuấy, một chai hồ, hồ gì cũng được nha, một ít xà phòng Lifebuoy. Nếu như mà các bạn có xà phòng nước á, thì cũng được, nhưng mà đây là mình dùng xà phòng bánh rồi mình làm ra như xà phòng nước nhé. Và một ít nước trắng, một ít nước lọc, nước thường. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm. Và đây là slime mà mình đã làm nhé. Các bạn này mình tìm. Đây là slime. Mình đã bảo quản trong một hộp kín. Wow, nó lên bong bóng này các bạn. Rất là dẻo. Đây. Rồi tí nữa chúng ta sẽ chơi sau nhé. Mình sẽ để vào đây. Rồi và đầu tiên chúng ta sẽ cho một ít hồ vào bên trong cái đồ đựng. Rồi mình sẽ cho một ít thôi. Đây. Sau đó chúng ta sẽ cho một ít bánh xà phòng vào trong cái này. Và đây mình đã cho vào nha. Sau đó chúng ta sẽ trộn lên. Đây là mình nặn cho nên nó mới như thế. Còn các bạn dùng, nếu như các bạn dùng Lifebuoy ướt á, thì nó sẽ dễ dàng hơn. Các bạn chỉ cần cho vào nhá, trộn lên và nó cũng đã đạt như thế này. Và các bạn cứ trộn để cho nó tan cái đông từ trong cái bánh xà phòng Lifebuoy nhá. Đây, như thế này rất là dẻo. Các bạn thích thì các bạn sẽ cho màu nha, không sao hết, nhưng mà mình thích màu hồng. Đây nó cũng có sẵn màu hồng rồi. Rồi và các bạn khuấy một lúc thì nó sẽ như thế này. Tiếp nữa là các bạn sẽ cho nước vào, một ít nước nha, tùy với lượng Lifebuoy. Sau đó các bạn khuấy lên. Và đây, Lifebuoy của chúng ta không còn bị dính nữa. Chúng ta sẽ vớt ra bên ngoài. Và lấy giấy và lau nha. Nó sẽ đang còn hơi dính một chút. Và vì nó đang còn dính cho nên là mình đã vớt vào trong cái đồ đựng như thế này. Chúng ta sẽ khuấy lên một hồi nữa nha. Và đây nó đã được như thế này. Rồi và tiếp đó là các bạn sẽ, và nếu như mà nó nhão quá thì các bạn sẽ cho thêm xà phòng Lifebuoy nhé. Và đây mình đã cho xà phòng Lifebuoy vào. Mình đã nạo sẵn nha. Nó sẽ đặc lại. Rồi và